Trên lưng của anh chàng đẹp trai này mọc ra một con quái vật, hóa ra đó là người em song sinh hiếm gặp của anh ta. Người em thì đẹp trai phong lưu, còn người anh lại có ngoại hình kém sắc. Họ đã sống như vậy suốt hơn 10 năm, và để giúp người em, Điêu Tử, có cuộc sống bình thường, người cha già đã mời một thầy lang làng đến để phẫu thuật cắt tách hai anh em. Thầy lang cầm dao phẫu thuật và chia tách họ một cách cưỡng chế. Điêu Tử ngất xỉu ngay lập tức, nên hãy nhanh chóng bấm thích và theo dõi để gọi chó đầu vào bảo vệ bạn. Khi tỉnh dậy từ giấc mơ, ca phẫu thuật đã hoàn thành thành công, và khi thấy bóng dáng linh hồn của Điêu Mao, cuối cùng, nhờ kết nối tâm linh, Điêu Tử đã tìm thấy Điêu Mao trong đống rác và tiện tay nhặt về. Tuy nhiên, điều này khiến Điêu Mao rất uất ức. Khi người cha đang mơ giấc xuân thu, Điêu Mao cố ý làm rung chuyển trong tầng hầm, làm cho ông giật mình tỉnh giấc và đi xuống tầng hầm. Chiếc cờ điện cổ bất ngờ hoạt động, và trong giây lát, người cha bị chém làm đôi. Kể từ đó, hai anh em trở thành trẻ mồ côi và dọn vào nhà bà ngoại sống. Bà ngoại không chê bai Điêu Mao chút nào, mỗi tối còn hát ru cho cậu ngủ. Nhưng thời gian yên bình không kéo dài, bà ngoại vì tuổi cao đã qua đời, và hai anh em mất đi chỗ dựa tinh thần duy nhất. Điêu Mao bắt đầu xúi giục Điêu Tử trả thù cho vụ phẫu thuật. Chẳng bao lâu sau, căn phòng tổng thống của bà ngoại bị bán đi. Điêu Tử giấu Điêu Mao trong một cái rổ và mang theo khắp nơi. Cuối cùng, họ đến một khách sạn 8 sao và ở lại, còn mua rất nhiều bánh kẹp thịt cho Điêu Mao. Ngày hôm sau, Điêu Tử dẫn Điêu Mao đến tìm bác sĩ làng, và bất ngờ gặp một cô gái xinh đẹp làm lễ tân khiến Điêu Tử mê mẩn. Hai người trao đổi số liên lạc với nhau. Sau đó, Điêu Tử tìm đến bác sĩ làng, nhưng ông ta đang nhâm nhi chân gà rút xương và không nhớ Điêu Tử là ai. Cho đến khi Điêu Tử cho xem vết sẹo trên lưng, bác sĩ làng cuối cùng cũng nhận ra anh, nhưng họ không động tay động chân ngay mà quay lại khách sạn. Đợi đến tối, Điêu Tử dẫn Điêu Mao đến phòng tổng thống của bác sĩ làng. Khi cả hai đến phòng để câu cá, vừa bật đèn lên thì Điêu Mao xấu xí không chịu nổi đã bị phát hiện. Ngay lập tức, Điêu Mao lao vào cắn cổ hắn, để lại món đặc biệt. Điêu Tử tiếp tục tìm kiếm mục tiêu tiếp theo. Thực ra, Điêu Mao không tùy tiện làm hại người, chỉ cần xem video và bấm thích, theo dõi để được bảo vệ, hắn sẽ tha cho bạn. Sau đó, Điêu Tử thưởng cho hắn vài chục chiếc xúc xích nướng và sắm một chiếc TV 28 đến 29 in để hắn xem thể thao, còn bản thân thì đi gặp cô gái xinh đẹp. Khi họ chuẩn bị làm cảnh bạn mong đợi, Điêu Mao đột nhiên cảm nhận điều gì đó, giận dữ đập nát TV và phá hỏng hết đồ đạc. Hắn ghét ngoại hình của mình và ganh tị với cuộc sống bình thường của Điêu Tử. Điêu Mao gây tiếng động ầm ĩ, khiến khách sạn phải cử nhân viên lên kiểm tra. Mở cửa ra, nhưng chẳng tìm thấy gì cả. Khi rời đi, một nhân viên thấy rất nhiều tiền dưới sàn, và đêm xuống, anh ta mở cửa vào và tiện tay lấy số tiền đó. Anh ta tiếp tục tìm những thứ giá trị hơn và phát hiện ra một chiếc giỏ. Vừa mở ra, Điêu Mao lao vào như một con chó điên. Những người khác nghe tiếng ồn lập tức đến xem. Mở cửa ra thì thấy người thanh niên đã chết. Có dấu vết chạy trốn từ cửa sổ, quản lý báo cảnh sát. Và Điêu Tử vội trở về khách sạn, bỏ rơi cô gái. Cảnh sát xem Điêu Tử là nghi phạm chính, nhưng cậu có bằng chứng ngoại phạm nên được xóa tội. Cảnh sát vừa rời đi, Điêu Tử kéo Điêu Mao ra khỏi bồn cầu, tắm rửa sạch sẽ cho hắn và thề rằng dù có bạn gái cũng không bỏ rơi hắn. Tuy nhiên, Điêu Mao cũng là một đẹp trai với hormone cuộn trào. Lúc đêm khuya, hắn lèn lên giường một cô gái. Cô gái giật mình thức dậy và kinh hãi khi thấy Điêu Mao xấu xí, rồi khóa chặt hắn lại, khóa cửa phòng lại. Khi quản lý khách sạn đến kiểm tra, không thấy dấu vết nào của Điêu Mao. Lúc này, Điêu Mao đã trốn kỹ trong chiếc nôi, và Điêu Tử không hề biết về những việc xấu hắn đã làm. Sáng hôm sau, Điêu Tử ôm chiếc giỏ và đi tìm y tá từng làm phẫu thuật năm xưa, nhưng y tá chẳng hề muốn quan tâm đến họ, bảo họ đi càng xa càng tốt. Điêu Tử mở giỏ, cô gái trung niên mở giỏ ra, thấy một con quái vật xấu xí hiện ra trước mắt. Ngay lập tức, Điêu Mao cắn vào cổ cô, dù cô có vùng vẫy cũng vô ích. Nhanh chóng, y tá ngã gục, sau đó, Điêu Tử bỏ Điêu Mao vào giỏ, rũ áo rời đi. Trên đường về khách sạn, Điêu Tử tình cờ gặp lại Phượng Sơ, anh đưa cô về khách sạn, và cô dành cho anh một cái ôm đầy tình cảm. Khi tình cảm dâng trào và họ chuẩn bị hành động, thì Điêu Mao xuất hiện quấy rối. Phượng Sơ bị sợ đến mức tè ra quần, kéo quần lên rồi bỏ chạy. Điêu Tử tức giận nhét Điêu Mao vào giỏ và khóa chặt bằng chiếc khóa cổ. Sau đó, Điêu Tử khóc như một đứa trẻ, có những từ chắc bạn đã thấy nhưng chưa chắc đã đọc ra. Nửa đêm, Điêu Mao lại trốn ra khỏi giỏ. Nhìn Điêu Tử đang ngủ mơ, hắn nảy sinh ý muốn giết cậu, nhưng nghĩ lại họ cùng chung dòng máu, nên không nỡ ra tay. Hắn đổ hết mọi tội lỗi lên đầu Phượng Sơ. Ngay sau đó, hắn tìm đến nhà của Phượng Sơ, với đôi tay ma quái lướt khắp người cô. Đột nhiên Phượng Sơ tỉnh giấc, thấy gương mặt ma quái của Điêu Mao và sợ hét lên. Ngay lập tức, Điêu Mao gửi cho cô một bữa cơm xá xíu. Điêu Tử như cảm nhận được điều gì, mở giỏ ra và phát hiện Điêu Mao biến mất. Anh ta vội vàng ôm giỏ, chạy đến biệt thự của Phượng Sơ, phát hiện cô đã chết. Điêu Tử tức giận nhét Điêu Mao vào giỏ, ôm giỏ chạy khỏi hiện trường. Về đến khách sạn, hai người cãi nhau to. Điêu Tử quyết định sẽ nhốt hắn mãi mãi trong giỏ.
Điêu Mao tức giận chui ra khỏi giỏ, túm lấy Điêu Tử và nhấc bổng lên. Không dừng lại ở đó, hắn nhảy phốc lên. Điêu Mao nhảy lên cắn vào cổ của Điêu Tử, hai người vật lộn nhau, lăn qua cửa sổ và rơi xuống. May mắn thay, Điêu Mao dùng một tay bám lấy lan can, tay kia giữ chặt cổ của Điêu Tử. Cả hai treo lơ lửng trên không trung trong 2-3 tiếng đồng hồ. Cuối cùng, do không còn sức nữa, Điêu Mao buông tay, khiến cả hai ngã xuống tan tành. Xem video nhớ nhấn thích, theo dõi chúng tôi. Hẹn gặp các bạn ở tập sau nhé, hi hi.